Bạn có từng cảm thấy cuộc sống quá đỗi nặng nề, áp lực cứ bủa vây không lối thoát? Có những lúc bạn khao khát một sự bình an, nhưng không biết tìm ở đâu. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một phương pháp vô cùng giản dị nhưng chứa đựng sức mạnh chuyển hóa diệu kỳ, đó chính là niệm Phật. Niệm Phật không chỉ là một nghi thức tôn giáo, mà còn là chìa khóa mang lại bình an và hạnh phúc thực sự. Và bạn biết không, đã có hàng ngàn câu chuyện kỳ diệu từ những người thực hành niệm Phật trên khắp thế giới. Chỉ cần một câu Nam Mô A Di Đà Phật, cuộc đời họ đã thay đổi ra sao. Đừng rời đi, vì những điều tôi sắp kể không chỉ là câu chuyện, mà có thể là bước ngoặt trong chính hành trình của bạn. Bắt đầu ngay bây giờ. Bạn thân mến, nếu bạn cảm thấy nội dung hôm nay hữu ích, hãy dành một chút thời gian để nhấn like và đăng ký kênh để lan tỏa những giá trị tốt đẹp đến nhiều người hơn nữa. Tôi cũng rất mong được lắng nghe chia sẻ từ bạn. Hãy để lại bình luận bên dưới về cảm nhận của bạn khi niệm Phật, hoặc những trải nghiệm bình an mà bạn đã có. Có thể, chính câu chuyện của bạn sẽ trở thành nguồn cảm hứng cho những người khác. Bạn có tin rằng niệm Phật có thể thay đổi cuộc sống? Nếu có, hãy để lại một bình luận Nam Mô A Di Đà Phật để chúng ta cùng lan tỏa năng lượng tích cực nhé. Niệm Phật nghe qua thật đơn giản, chỉ là lặp đi lặp lại câu Nam Mô A Di Đà Phật, nhưng bạn có từng nghĩ đến ý nghĩa sâu xa ẩn sau câu niệm ấy chưa? Trong chữ niệm, có hai phần, kim và tâm. Kim nghĩa là hiện tại, và tâm nghĩa là tâm hồn. Niệm Phật chính là giữ tâm của mình trong hiện tại, không vọng tưởng quá khứ, không lo lắng tương lai. Đó chính là cách chúng ta trở về với chính mình. Còn về Phật, khi bạn niệm danh hiệu A-di-đà Phật, nghĩa là bạn đang hướng tâm về Phật A-di-đà, biểu tượng của trí tuệ, từ bi và ánh sáng vô biên. Đó không chỉ là một Đức Phật ở xa xôi nào đó, mà là một phần trong tâm thức bạn, nơi mà sự an lạc và thanh tịnh luôn hiện hữu. Câu Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ là một lời cầu nguyện, mà còn là một câu thần chú mang năng lượng tích cực, giúp chuyển hóa tâm hồn. Hãy cùng khám phá ý nghĩa từng chữ trong câu này nhé. Nam Mô xuất phát từ tiếng Phạn, có nghĩa là quy y hoặc kính lễ. Khi niệm hai chữ này, bạn đang thể hiện lòng thành kính và sự nương tựa tuyệt đối vào Phật. A Di Đà, biểu tượng của ánh sáng vô lượng và thọ mệnh vô biên. Niệm danh hiệu này chính là kêu gọi trí tuệ và năng lượng tích cực bao quanh chúng ta. Phật là người đã giác ngộ, là sự hoàn hảo mà mỗi người chúng ta đều có thể đạt tới khi tu tập. Câu niệm này không chỉ là âm thanh, mà còn là lời nhắc nhở bản thân về sự thiện lành, từ bi và tỉnh thức trong mỗi giây phút sống. Khi bạn niệm, tâm bạn hướng về Phật, và chính bạn đang trở thành một phần của ánh sáng ấy. Trong dòng đời đầy biến động, tâm trí chúng ta thường bị kéo theo những lo âu, phiền muộn. Niệm Phật chính là cách để chúng ta dừng lại, thanh lọc tâm hồn, và kết nối với nguồn năng lượng bình an. Niệm Phật không phải chỉ là một hành động tôn giáo, mà còn là một liệu pháp tinh thần. Nó giúp chúng ta giữ tâm định tĩnh giữa những sóng gió cuộc đời, chuyển hóa nghiệp chướng, giúp ta sống một cuộc đời thiện lành hơn, xây dựng lòng từ bi và trí tuệ, mang lại hạnh phúc cho chính mình và mọi người xung quanh. Bạn có biết không, khi niệm Phật, không cần cầu kỳ về thời gian hay địa điểm. Chỉ cần bạn thành tâm, bất kể là khi đi làm, đang nấu ăn, hay chỉ ngồi một mình, câu niệm ấy vẫn có thể vang vọng trong tâm. Hãy nghĩ xem, điều kỳ diệu nào có thể xảy ra khi tâm bạn luôn hướng về những điều tốt đẹp. Niệm Phật không tách rời khỏi cuộc sống. Đó là cách để bạn sống một đời ý nghĩa hơn, tỉnh thức hơn. Ví dụ, khi bạn gặp khó khăn, hãy nhắm mắt, niệm một câu Nam Mô A Di Đà Phật. Sự bình an sẽ đến, giúp bạn sáng suốt hơn trong cách giải quyết. Hay khi bạn cảm thấy hạnh phúc, hãy niệm Phật như một lời cảm ơn, như cách bạn gửi lòng biết ơn đến vũ trụ. Dần dần, bạn sẽ nhận ra rằng niệm Phật không chỉ là một thực hành tâm linh mà còn là một lối sống, một hành trình đưa bạn đến với sự giác ngộ. Khi nói đến lợi ích của việc niệm Phật, chúng ta không chỉ nói về lợi ích tâm linh mà còn là những thay đổi rõ rệt về tinh thần và thể chất. Khi bạn niệm Phật, tâm trí được tập trung, những suy nghĩ tiêu cực dần tan biến. Các nghiên cứu khoa học hiện đại cho thấy, việc lặp đi lặp lại một câu chú hoặc một lời cầu nguyện có thể làm giảm nhịp tim, hạ huyết áp và mang lại trạng thái thư giãn sâu.
Niệm Phật giống như bạn đang nạp vào tâm trí nguồn năng lượng tích cực. Khi bạn tập trung vào danh hiệu Phật, những phiền não và sân hận sẽ được hóa giải. Trong một nghiên cứu tại Nhật Bản, các nhà khoa học phát hiện rằng những người thường xuyên niệm Phật hoặc tụng kinh có khả năng tập trung cao hơn và trí nhớ được cải thiện đáng kể. Nếu bạn thường xuyên trằn trọc mỗi đêm, hãy thử niệm Phật trước khi ngủ. Sự an yên trong tâm hồn sẽ đưa bạn vào giấc ngủ một cách nhẹ nhàng. Bạn thấy không? Lợi ích của niệm Phật không phải là điều xa vời hay huyễn hoặc, mà là những thay đổi bạn có thể cảm nhận ngay trong cuộc sống hàng ngày. Bây giờ, tôi muốn kể cho bạn nghe một vài câu chuyện chân thực, để bạn thấy rằng niệm Phật không chỉ là lý thuyết mà còn là nguồn sức mạnh thật sự trong cuộc sống. Tại một vùng quê nhỏ ở Việt Nam, có một người mẹ già sống với cậu con trai làm nghề đánh cá. Một hôm, con trai bà bị mất tích trên biển do bão lớn. Trong suốt 3 ngày, bà không ngừng niệm Nam Mô A Di Đà Phật với lòng thành kính, mong rằng con mình sẽ bình an trở về. Điều kỳ diệu xảy ra vào ngày thứ 3, khi con trai bà được một tàu đánh cá khác cứu sống. Anh kể rằng, trong lúc tuyệt vọng giữa sóng biển, anh như nghe thấy tiếng mẹ niệm Phật, và chính điều đó đã tiếp thêm sức mạnh để anh cố gắng cầm cự đến khi được cứu. Câu chuyện này không chỉ là minh chứng cho lòng thành kính mà còn cho thấy rằng, khi niệm Phật, bạn đang tạo ra một năng lượng tích cực, giúp vượt qua mọi khó khăn. Bác Hạnh, một người phụ nữ sống tại Hà Nội, được chẩn đoán ung thư giai đoạn cuối. Thay vì đau khổ hay oán trách số phận, bác tìm đến Phật Pháp và bắt đầu thực hành niệm Phật mỗi ngày. Kỳ lạ thay, sau vài tháng, bác không chỉ cảm thấy cơ thể khỏe hơn mà còn tìm thấy sự bình an sâu sắc. Dù bệnh tật vẫn còn, nhưng bác đối diện với mọi thứ bằng một nụ cười, không còn sợ hãi hay đau khổ. Bác Hạnh chia sẻ rằng, khi niệm Phật, tôi cảm thấy như mình không còn đơn độc. Ánh sáng của Phật A-di-đà soi rọi trong tâm, giúp tôi hiểu rằng cuộc đời này chỉ là tạm bợ. Quan trọng là sống trọn vẹn từng phút giây. Bạn thân mến, qua những lợi ích và câu chuyện thực tế vừa rồi, tôi hy vọng bạn đã thấy rằng niệm Phật không chỉ là một phương pháp tu tập tâm linh, mà còn là một cách sống mang lại bình an và hạnh phúc thực sự. Hãy thử dành ra vài phút mỗi ngày để niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Có thể ngay lập tức bạn chưa cảm nhận được điều kỳ diệu, nhưng dần dần, bạn sẽ thấy tâm mình an hơn, cuộc sống nhẹ nhàng hơn. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi tiếp tục lan tỏa những giá trị tốt đẹp. Và hãy để lại bình luận chia sẻ câu chuyện hoặc trải nghiệm của bạn khi niệm Phật. Biết đâu, chính câu chuyện của bạn sẽ truyền cảm hứng cho hàng ngàn người khác. Khi chúng ta niệm Phật, đó không chỉ là một hành động tâm linh mà còn là một quá trình tâm lý sâu sắc. Bạn có thể tự hỏi, tại sao một hành động như niệm Phật lại có thể tạo ra những thay đổi mạnh mẽ đến vậy? Trong cuộc sống hiện đại, căng thẳng và lo âu là điều không thể tránh khỏi. Khi niệm Phật, bạn đang tạo ra một không gian tĩnh lặng trong tâm trí mình. Việc lặp đi lặp lại một câu danh hiệu như Nam Mô A Di Đà Phật giúp bạn tập trung hoàn toàn vào hiện tại, loại bỏ những suy nghĩ lo lắng về quá khứ hay tương lai. Điều này giúp giảm thiểu căng thẳng và tăng cường sự tỉnh thức. Niệm Phật có thể coi là một dạng thiền. Khi bạn tập trung vào âm thanh của câu niệm, bộ não của bạn chuyển từ trạng thái phản ứng với các kích thích bên ngoài sang trạng thái thư giãn. Điều này tương tự như những gì xảy ra khi bạn ngồi thiền, giúp cơ thể thư giãn và tâm trí trở nên bình yên. Nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người thực hành thiền hoặc niệm Phật thường có mức độ cortisol, một hormone căng thẳng, thấp hơn. Vậy, niệm Phật có tác dụng như thế nào đối với tâm lý của một người? Nó giúp bạn giải thoát khỏi những phiền não, hay đơn giản là giúp bạn tìm được sự an bình giữa cuộc sống bộn bề? Bây giờ, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào khía cạnh khoa học để hiểu rõ hơn về cơ chế hoạt động của niệm Phật trong cơ thể và tâm trí chúng ta. Các nghiên cứu về não bộ cho thấy, khi chúng ta niệm Phật, các vùng não liên quan đến cảm xúc, tập trung và bình an sẽ hoạt động mạnh mẽ. Một nghiên cứu của các nhà khoa học tại Đại học Harvard chỉ ra rằng việc thực hành thiền định, hay trong trường hợp này là niệm Phật, có thể làm thay đổi cấu trúc của não bộ. Cụ thể, phần vỏ não trước trán vùng liên quan đến quyết định và sự kiểm soát cảm xúc sẽ trở nên dày hơn, giúp người thực hành trở nên bình tĩnh và sáng suốt hơn trong các tình huống căng thẳng. Khi bạn niệm Phật, cơ thể sẽ phản ứng giống như khi bạn đang thực hành các bài tập thư giãn sâu.
tim đập chậm lại, nhịp thở trở nên đều đặn và sâu hơn. Khoa học đã chứng minh rằng, việc thực hành các phương pháp này giúp cải thiện hệ miễn dịch, tăng cường sức khỏe và kéo dài tuổi thọ. Niệm Phật như một hình thức của thiền chánh niệm có thể giúp điều hòa sự bài tiết các hormone trong cơ thể. Các nghiên cứu chỉ ra rằng việc thực hành niệm Phật giúp giảm mức độ cortisol, hormone căng thẳng và tăng cường sản xuất oxytocin, một hormone liên quan đến cảm giác yêu thương và sự kết nối. Đây chính là lý do vì sao những người niệm Phật cảm thấy bình an, hạnh phúc và dễ dàng vượt qua khó khăn trong cuộc sống. Một nghiên cứu thú vị đã chỉ ra rằng, những người bệnh khi tham gia các hoạt động niệm Phật hoặc cầu nguyện, họ có thể cảm nhận sự giảm đau, dù rằng căn bệnh của họ vẫn chưa khỏi hẳn. Cơ chế này có thể được lý giải qua việc niệm Phật giúp giảm bớt sự chú ý vào cơn đau, từ đó giúp bệnh nhân cảm thấy dễ chịu hơn về tinh thần. Điều này chứng tỏ rằng, niệm Phật không chỉ là một phương pháp tâm linh mà còn là một cách để cải thiện sức khỏe thể chất lẫn tinh thần. Khi có sự can thiệp từ khoa học và cơ chế hoạt động của cơ thể. Vậy, chúng ta có thể nói rằng niệm Phật là một sự kết hợp tuyệt vời giữa tâm linh và khoa học. Dù niệm Phật mang trong mình một chiều sâu tâm linh và các giá trị đạo đức, nhưng những lợi ích mà nó mang lại cho chúng ta cũng có thể được giải thích qua cơ sở khoa học vững vàng. Điều này cho thấy rằng, khi bạn niệm Phật, bạn không chỉ đang đi theo con đường tâm linh mà còn đang cải thiện sức khỏe và tâm trí của mình. Như vậy, niệm Phật không phải chỉ là việc lặp lại một câu danh hiệu một cách máy móc. Nó là một phương pháp giúp tâm trí được thanh tịnh, cơ thể được thư giãn và tinh thần trở nên mạnh mẽ hơn. Cũng như khi bạn luyện tập thể dục cho cơ thể, việc niệm Phật là một cách để rèn luyện tinh thần, giúp bạn sống an lạc, hạnh phúc và có thể vượt qua mọi thử thách trong cuộc đời. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua hành trình khám phá những giá trị sâu sắc từ việc niệm Phật, từ lợi ích tâm linh đến những tác động khoa học thực tế. Hy vọng rằng những chia sẻ này sẽ giúp bạn tìm thấy sự an bình trong tâm hồn và đạt được những lợi ích không chỉ về tinh thần mà còn cả về thể chất. Niệm Phật là một phương pháp đơn giản nhưng vô cùng mạnh mẽ, và nếu bạn áp dụng đúng cách, nó có thể mang lại sự thay đổi tích cực cho cuộc sống của bạn. Đừng quên, mỗi ngày chỉ cần dành một chút thời gian để niệm Phật, bạn sẽ cảm nhận được sự chuyển hóa kỳ diệu trong tâm trí và cơ thể mình. Trước khi chúng ta kết thúc video ngày hôm nay, nếu bạn thấy video này hữu ích và ý nghĩa, đừng ngần ngại nhấn like và đăng ký kênh nhé. Đó là cách bạn tiếp thêm sức mạnh để chúng tôi có thể tiếp tục mang đến những nội dung giá trị như thế này. Và nếu bạn có bất kỳ suy nghĩ hay câu hỏi nào, đừng ngần ngại để lại một câu comment phía dưới video. Chúng tôi rất mong được lắng nghe ý kiến của bạn, và bạn cũng có thể chia sẻ những câu chuyện thực tế của chính mình về lợi ích từ việc niệm Phật. Biết đâu, những chia sẻ của bạn sẽ là nguồn động viên lớn cho những người khác trong cộng đồng này. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt hành trình này. Chúc bạn luôn bình an, hạnh phúc và may mắn trên con đường tu tập của mình.